chào mọi người, đây là video đầu tiên của tôi. Chưa chắc là video cuối cùng, nhưng mà nó là cái đầu tiên đi đã. Thì hôm nay tôi sẽ đi đạp xe, sẽ đạp đến một nơi gọi là Maskidam, ở cách nhà tôi tầm khoảng 50 cây số. Tôi sẽ ở đó và sẽ ngủ đó một đêm. Cái chỗ đó ấy, thì nó cũng chỉ là một chỗ rất là quen thuộc với tôi. Ấn lên lại xong mãi mới buộc được. Còn bây giờ ấy thì lên đường. Vì qua trung tâm nó sẽ trái thì sẽ đi tiếp thì sẽ đến đường. Tí nữa ra ngoài kia còn không có đường đi xe đạp cơ. Đi thẳng hết xong rồi qua bên kia sẽ đến được. Ở đây là tắc đường. Đôi khi bạn đi xe đạp nhưng mà nhanh hơn đi xe ô tô là lúc này. Đi xuống này nhỉ? Đi xuống này.
cách mà để thu hút sự chú ý ấy, để đi qua trung tâm ấy, mà ai mà nhìn vào bạn ấy là đi ra ngoại. Bạn cứ đeo đồ để đi ra ngoại là người khác sẽ nhìn bạn. Tại vì ở đây ấy, nhiều người ta rất là gần gũi với thiên nhiên và người ta rất muốn gọi là đi chơi như mình. Nhưng mà không phải là lúc nào người ta cũng có thời gian để người ta đi chơi như mình. Thành ra người ta nhìn mình. Mình vừa mới thay bộ lốp này và vừa có một cảm giác không tốt một chút nào, là cảm giác bị bánh nó không ăn đường á, khó giải thích lắm. Nhưng mà đáng nghĩa là người ta phải dừng cho mình, nhưng mà mình đang ngồi trên xe đạp thì có một số người ta sẽ không dừng. Nhưng mà thường trêu mấy người này sướng lắm. Mình hay kiểu đến đấy xong mình nhảy ra khỏi xe đạp ấy thì người ta phải dừng, đúng không? Trẻ trâu, không nên nhá, bỏ nhá. Đi ấy, đi những cái chuyến mình đã đi 600-700 cây mình đã từng đi. Và ấy, sau tất cả những chuyến đi của mình rút lại được một kinh nghiệm là an toàn là trên hết. Mình phải nhớ một điều ấy là mình đi xe đạp, người ta đi ô tô. Ok, người ta có thể đâm mình và người ta không bị làm sao cả. Còn mình thì bị rất làm sao. Thành ra là phải cực kỳ chú trọng vấn đề an toàn cho bản thân mình. Mình bé hơn thì mình lên nhường, mình lên chậm rãi từ từ. Thường đi ở đây ấy, những người mà đi xe đạp giống nhau, hoặc là đi xe đạp gọi là kiểu giống nhau, hoặc là kiểu đi tập thể dục này, đang trên đường gặp đi tập thể dục này, là mình hay chào họ, họ sẽ chào lại mình. Hôm nay gió cũng đỡ hơn 2 hôm qua. Đáng nghĩa là mình định đi từ hôm Chủ nhật, nhưng mà gió nó cực kỳ to, không đi được. Gió 10 mét trên một giây. Với cái gió đó mà với cả cái số đồ mình để ở trên xe ấy, đi được rất là mệt, rất là vất vả. Mình đã từng đi 15 đến 25 mét gió trên một giây rồi. Cảm giác đó là không tưởng. Nó quá mệt trong một chuyến đi. Thành ra là Chủ nhật mình nghỉ thì ở bên này nó lại đóng cửa. Tại vì như bạn biết là xe, cửa hàng các thứ ở bên này, hoặc có một số bạn chưa biết là cửa hàng các thứ bên này vào Chủ nhật thì người ta sẽ đóng hết cửa, không ai mở gì hết. Bây giờ mình sẽ, đoạn này chắc dài lắm, chắc mình cắt xong rồi tí nữa anh em mình gặp lại ở thành phố tiếp theo. Đây, tôi đã đến thành phố tiếp theo, thị trấn tiếp theo mới đúng. Đây là xem. Bây giờ mình leo một dốc để vào trong đó. Đặc sản của đạp xe Na Uy ấy là rất nhiều dốc. Dốc có thể xuất cứ bất cứ chỗ nào, bất cứ nơi đâu, và dốc sẽ xuất hiện lúc bạn mệt nhất, lúc bạn muốn từ bỏ nhất, nhưng mà bạn không thể từ bỏ được. Vì bạn biết rằng một điều ấy là hết con dốc này còn con dốc tiếp theo. Hầu hết ở đây hầu hết ở đây sẽ có đường đi bộ, và mình có thể làm xe trên đó. Mình đôi khi mình
không muốn đạp xe dưới lòng đường khi mình đang đi xe touring như này. Nó sẽ, mình đang mệt và mình không đạp nhanh được, và nó sẽ cản trở rất nhiều giao thông. Vì sao mình không đạp ở, vì sao mình phải đạp ở kia trong khi mình có một mình một đường. Nhưng mà đến đoạn này thì hết đường đi bộ rồi. Đến đoạn này là phải đi sang bên này, nếu như mình không nhầm. Bây giờ mình sẽ dừng lại kiểm tra map và đi. Chắc chắn không? Đây là đường cao tốc ở chỗ mình, và xe đạp không được phép đi trên đường này. Ngay đoạn này không được phép, bởi vì nó là một đoạn đường cao tốc. Và xe ở đây ấy, nó đi khá là nhanh. Đó thì mình thấy. Và nó đi khá là nhanh. Thì xe ở đây nó đi khá là nhanh, thì là xe đạp không được phép đi ở dưới đó. Và không được phép đi ở đoạn này, tại vì đoạn này đang là đường cao tốc với vận tốc trên 100 người. Có một số đoạn đường nó sẽ không cấm xe đạp đi trên đường cao tốc, nhưng với một điều kiện là đường đó được nhà nước cho phép và được có một vận tốc với ví dụ như 80 km/h. Đoạn này thì là đoạn đường bên mình còn nó gọi là kiểu giống như kiểu ở bên Mỹ thì gọi là gì nhỉ? Highway à? Đấy. Highway là đường quốc lộ mà, cao tốc mà. Freeway à? No, freeway là đường cao tốc, còn đây là đường highway. Thì mình sẽ check thông tin này sau, và đó là 70 km/h. Nhưng bạn thử nghĩ xem là ở đây có ai đi 70 km/h trên đường này không? Không. Họ đi nhanh hơn rất nhiều. Và mình chuẩn bị đạp ra ngoài này. Mình cũng khá quen cái chuyện này rồi, nhưng mà thoải mái thì không. Mình không thoải mái về cái vấn đề này. Mình không cảm thấy thoải mái. Nhưng mà mình vẫn phải chấp nhận, tại vì đây là con đường duy nhất mà mình có thể đến được chỗ mình muốn cắm trại. Tất cả những xe ở phía sau mình họ sẽ phải đợi đường thông họ mới được vượt. Có rất nhiều người ta không đợi và người ta bắt lấy cơ hội để người ta vượt lên mình bằng một cách rất là nguy hiểm. Mình đã gặp trường hợp đó rất nhiều. Ví dụ như là với cả xe tải. Có thằng xe tải nó đã vượt chỉ cách đây thôi. Và mình với cả anh bạn của mình ấy, anh bạn Marius lúc đó ấy, hai đứa đẩy hết người về phải và chỉ biết là hét lên rồi, chỉ biết là mong nó không chạm vào mình thôi và chắc tay lái. Thế thôi. Mình đi ở đây họ không làm gì được, tại vì mình cũng là phương tiện tham gia giao thông. Người đi bộ cũng đi được. Bởi vì đây là highway. Sau lưng mình đang có xe và họ đang đợi. Bạn yên tâm đi. Ô tô ấy, họ mà chỉ có một chút kiên nhẫn ấy, họ đợi ấy, thì họ vượt mình rất là nhanh. Tại vì du har fan med helglös. Bạn nhìn thấy gì? Đây cũng là một cảnh tượng khá là hay gặp ở bên mình, là khi nó nhảy qua đường. Ông già vừa rồi cực kỳ may mắn, vì chỉ cần nhanh một chút nữa thôi là bị đâm, chắc chắn là đâm. Tại vì ở bên này cái đường này á, nhất là đi buổi đêm ấy,
hươu nó chạy ra rồi, không phải có mấy con hươu đâu, hươu, nai, thú rừng nói chung là con nào 4 chân nó chạy ra hết. Đôi khi có cả con người đó, con 2 chân. Đây là một cái cầu khá là hẹp. Cái cầu này có thể đi 2 xe rất là 2 xe to luôn á, rất là ok. Nhưng mà đi đến đoạn này ai cũng nhường nhau. Mình phải lấy cái cầu trước, không để cho người ta vượt trong cái cầu này, và lúc đó sẽ khá là nguy hiểm cho mình. Đôi khi ấy, mình ra ngoài cua trước ấy. Đây thằng này, thằng vượt ngu rồi. Mình nghe cái tiếng nó ở bên trái mình thì mình biết. Không sao cả. Mình đã quá quen chuyện này rồi. Lại là dốc. Đoạn này rất là nguy hiểm nếu mà vượt. Sẽ có nhiều người vượt. Mình tin là vậy. Mình không thích đi đường kiểu như này. Mình không có tầm nhìn để nói cho người ta biết luôn á. Đấy, đến lúc mà mình giúp họ thì họ sẽ chào lại mình. Không biết mình có quay được lại đấy không thì đôi khi mình cũng giúp họ để họ vượt mình. Mệt quá. Ôi mai, lâu không đạp xe. Mùa đông thì mình không đạp. Tại vì mình mùa đông bây giờ rất là lạnh. Mà lúc mình đạp xe mùa đông mình cảm thấy bị khô phổi. Mình bị khó thở. Mình nghĩ là mình sẽ tấp vào đây mình nghỉ một chút đâu. Quay trở lại con đường đến tới bãi cắm trại. Tiếp theo mình sẽ đi mua đồ, mua chút gì đó, mua bia hoặc mua gì đó, xong mang ra đấy nghe mình ngồi nói chuyện tâm sự với nhau. Đến đây thì mọi thứ đang có vẻ là trầm hơn một chút. Tại vì cũng có thể bây giờ 4 giờ chiều, người ta cũng đi làm về hết nhà về vợ rồi. Mình cảm thấy có một con xe buýt đằng sau đít mình. Yeah. Đây là cách tốt nhất để thoát xe buýt ở sau đít là đường của bạn. Người ta xe buýt, người ta đang lên dốc và người ta đang dí đít mình, dí vào mông mình. Mình không thích chuyện đó, mình nhường người ta luôn. Thế thôi. Nhất là lúc mà mình đang đạp xe mà đi một con dốc cao và ở dưới là xe tải, người ta đang lên dốc ấy, mà xe tải nhất là xe có hàng ấy, thì mình nhường người ta luôn. Mình chỉ cần nghe thấy tiếng
rú cho mình người ta luôn. Tại vì những xe đấy ấy, người ta lên dốc mà người ta bị tụt dốc ấy thì rất là nguy hiểm. Tại vì xe của họ khá là nặng và rất dễ tụt dốc. Mình cái chuyện rất là quan trọng khi mà tham gia giao thông ấy là tham gia giao thông bằng cái đầu trên chứ không phải là đầu dưới. Bây giờ sao biết mình có xe tải nhiều người ta lên nhá. Hay nghe thấy mùi chuột rút. Ở đây có đường đi bộ, mình sẽ dùng đường này vậy. Hơi nhiều đá tí mà không được. Thực ra xe mình thì không sợ đá. Đá thì xe mình là xe để đi đá mà. Nhưng mà mình không thích đi ở trên đá tại vì lúc mình quay phim thì nó sẽ có cái tiếng gọi là bạn nghe thấy tiếng á. Nó sẽ rột. Bây giờ mình sẽ dừng lại ở đằng kia và mình sẽ kiểm tra bản đồ tiếp. Một 1,7 cây để vào trong Centrum. Được, sẽ vào Centrum đây. Đi. Đạp thêm chút để một chút bia, chút đồ nhắm. Đây, bây giờ mình đến được thành phố tiếp theo là thành phố Anderlecht. Thì thành phố này là một thành phố bé. Nó không phải một thành phố nữa mà nó là một phường của một cái thành phố tên là Sandefjord. Thì chỗ này chỉ là một cái thị trấn, dường như là kiểu tiếng Anh kiểu đó là kiểu một cái village, kiểu đó là một cái thị trấn nhỏ. Thì mình đến đây là chủ yếu là mình vào Kiwi để mình mua bia, mình uống cho nó mát. Bây giờ câu hỏi là mua 3 chai hay mua 4 chai? Thôi chắc mua 3 chai thôi, uống nhiều béo lắm. Không phải béo mà là say lắm. À nhầm, không phải say mà là đi nặng lắm. Chứ 4 chai thì say gì. Nó bị nặng. Mình còn phải đi đạp xe hơn 1 tiếng rưỡi nữa. Nó hơi bị nặng một chút. Bây giờ mình vừa mới đi mua bia, mua đồ xong. Thì bây giờ mình đã có đủ đồ rồi. Mình quên mất. Như thường lệ, đi cắm trại là phải quên đồ. Phải quên đồ. Mình phải quên đồ. Là mình quên mất đôi giày đi ở chỗ cắm trại. Tại vì giày mình đang đi là giày đạp xe. Và giày đạp xe thì đi đó, nói chung là đi cũng đi được. Tại vì giày mình cũng là giày của mountain bike với cả giày của touring. Đi cũng được, nhưng mà nó không thoải mái bằng giày bình thường. Nhưng mà thôi cũng được. Một hôm này thôi cũng chẳng sao. Bây giờ thì mình lại phải đi ngược lại con đường vừa rồi. Tại vì cái chỗ mình đến ấy, thì đó là nằm ở trên con đường kia kìa. Nằm trên con đường ở ngoài kia. Thì nằm trên con đường ở ngoài kia thì là mình đi vào đây là mình đi mua đường để đi mua bia.
Thì bây giờ mình lại phải quay trở lại ngoài đấy và quay lại cái đường chính để đi lên cái chỗ mình cắm trại. Mà bây giờ là 4:30 rồi. Hôm nay thì mình đi hơi muộn, tại vì như các bạn biết là mùa đông nó vừa qua ấy, thì mình vừa quay trở lại đạp xe và mình phải chuẩn bị tất cả mọi thứ từ đầu đến cuối, từ việc set up xe, set up đồ, xong rồi để mình đi chuyến này thì đáng nhẽ dự kiến này ấy, là 1 giờ, muộn nhất là 1 giờ mình ra khỏi nhà, nhưng mà thế là mình lại ra khỏi nhà lúc 3 giờ. Và cũng không phải là đổ lỗi cho việc gọi là set up đồ, lỗi ở đây là lỗi của mình, đương nhiên là lỗi của mình. Chẳng là lỗi của ai cả, lỗi của mình. Và mình ngủ dậy muộn. Mình ngủ dậy lúc 11 giờ sáng. Đấy. Đúng là thầy vẫn có câu rồi. Những thằng nào mà ngủ quá giờ trưa ấy không bao giờ thành công được. May là mình chưa ngủ quá giờ trưa đấy. Quá giờ trưa là quá 12 giờ nhá. Đấy, bây giờ lại quay trở lại con đường chính với cả rất nhiều xe cộ. Không sao. Hy vọng là mọi người sẽ nhường mình. Hiện giờ mình đang đi lên con dốc. Con dốc này mình vừa đi xuống, bây giờ đi lên tiếp. Đấy. Những con dốc là thế. Những con dốc là sao? Có thể lúc bạn đi đến thì đó là bạn của bạn, lúc bạn đi quay ngược lại thì đó là kẻ thù. Mình nói có sâu xa quá không nhỉ? Thôi, bỏ đi. Rồi, bây giờ mình đi đến đây, xong rồi mình sẽ trái và mình đi tiếp thì mình sẽ đến được chỗ mình cắm trại. Mình đạp khoảng 1 tiếng nữa là đến chỗ cắm trại. Nghĩa là chỗ cắm trại là cách khoảng 3 tiếng đạp xe từ nhà mình, cũng không quá dài, khoảng 2 tiếng rưỡi 3 tiếng. 3 tiếng là kèm cả nghỉ. Nhưng mà câu chuyện là vừa đi vừa nói này, mệt thật. Mình chưa quen với việc là vừa quay phim vừa đạp xe vừa nói chuyện. Nó hơi bị mệt, nó hơi bị hụt hơi của mình. Nhưng mà dần dần thì mình nghĩ là chắc cũng quen thôi. Mình đạp đến đây ấy, thì mình nghĩ là cũng có rất nhiều người hỏi mình là vì sao mình lại chọn đạp xe, vì sao mình lại không đi xe máy, vì sao mình không đi ô tô, vì sao mình lại như này như nọ. Thì cái vấn đề ấy là mỗi người có một sở thích, một đam mê. Thì mình có đam mê là đạp xe. Mình đạp xe từ những năm 2012 ở Việt Nam. Mà mình đạp xe hồi đó thì gọi là xe fixed gear hoặc là xe fixie ấy. Thì lúc mà đó rất còn sớm, fixie ở Hà Nội thì bắt đầu mình đạp xe. Gọi là mình là lứa sau của những người đạp xe đầu tiên ở Hà Nội, đạp xe fixie ở Hà Nội. Và sau đó thì mình sang bên này, mình bắt đầu mua xe địa hình, đạp xe địa hình. Nhưng mà cái xe địa hình của mình ấy thì bánh nó to quá và nặng quá. Mình đang là một người đạp bánh nhỏ thì mình lại không thích chuyển qua đạp xe bánh quá to và leo núi các thứ. Thì sau đó là mình quyết định là mình chuyển qua sau đó là mình vẫn chưa quyết định gì cả. Mình chỉ quyết định là ok, có xe đấy, để đấy. Thì nói chung là hồi đó là mình cũng bỏ đạp xe một thời gian, tại vì mình bận đi học xong rồi này kia, xong rồi cái xe địa hình và đạp núi đạp riết ấy, nó không phải là cái mình quá thích thú. Tại vì từ ngày xưa đến ở Việt Nam là mình thích đạp xe kiểu tốc độ, mình thích kiểu
Mình thích kiểu đạp nhanh, mình thích kiểu được gọi là Việt Nam Racing Boy đấy. Thì đó. Thì sau đó một thời gian thì mình cứ để xe ở dưới gara và mình không đạp quá nhiều, chỉ đạp cho vui thôi. Lúc đó thì vẫn chưa phải là kiểu đạp đi tour hay đạp gì, chỉ gọi là đạp trên núi các thứ thôi. Thì sau vào năm 20 mình nhớ không rõ, nhưng mà cuối năm 2020 đầu 2021 thì mình gặp một người, nói chung là một người khá là đặc biệt ở trong cuộc sống mình. Là mình gặp một anh bạn tên là Marius. Thì nói về Marius ấy, thì Marius là hàng xóm của mình ở chỗ mình ở. Mình biết anh bạn này từ rất lâu rồi, từ lúc mình chuyển đến chỗ mình ở cơ, nhưng mà không hay nói chuyện. Thì một lần chỗ nhà mình phải làm một cái hòm thư ấy, thì mình lười, mình không làm. Thì lúc đó thì mình thấy anh ta đang làm, thì mình mới ra mình múa để mình trốn tránh trách nhiệm. Thì thông cảm nhé, nhưng mà tính mình nó hơi bẩn. Đấy, xong rồi đó là mình nói chuyện với anh ấy. Thì ban đầu thì mọi thứ nó chỉ gọi là anh em uống bia nói chuyện vui vui thôi. Anh bạn thì xem phim xong rồi uống bia nói chuyện vui vui, nói chung là bàn chuyện phiếm. Tại vì mình đang làm thợ cơ khí và anh bạn đó không rất quan tâm đến vấn đề cơ khí, nên là có nhiều điểm chung để nói chuyện với nhau. Thì là bắt đầu mình nói chuyện với nhau. Sau đó là bắt đầu, nói chung là không nghĩ đến vấn đề đạp xe đâu, nhưng mà nghĩ đến vấn đề gọi là đi bộ với nhau, giảm thể dục, giảm béo. Mấy anh em chỉ đi bộ với nhau các thứ, xong rồi để đi gọi là đi vòng quanh rừng, xong rồi ngắm cảnh cho nó có khỏe người thôi. Thế là một hôm bọn mình nghĩ là đi đạp xe với nhau. Thì là anh ấy cũng biết là mình thích đi xe đạp, và mình cũng biết là anh cũng thích đi xe đạp, và rồi hẹn nhau đi đạp xe. Thì hồi đấy cái xe của mình ấy nó rất là nặng, nó cực kỳ nặng. Tại vì nó là xe 1TB và mình đi đường trường. Lốp nó rất là to, thì mình cảm thấy không được nữa. Thế là mình mới định đổi xe. Nhưng mà mình đổi xe ấy, thì mình phải tìm những dòng xe khác, ví dụ như là Siri hay những dòng xe khác. Nhưng mà mình thì lại đổi qua xe gọi là xe đường sỏi, đường đá, Việt Nam gọi là gravel bike. Thì vì sao mình lại chọn xe này? Tại vì hồi đó mình với anh Marius là định đi đạp một cái đường tên là Ràn La Vén. Thì cái đường đấy đó gọi là rất nhiều đất đá và nhiều sỏi. Tại vì đường đấy là ngày xưa người ta dùng để sửa chữa đường ray tàu hỏa, bây giờ người ta bỏ rồi. Thì là đường đấy để đi xe đạp. Và đường đấy đi chỉ mất khoảng 2 ngày thôi, 2-3 ngày gì đó thôi, và rất là đẹp. Nhưng mà lúc đó thì mình và anh Marius lại thay đổi ý định là không có đi đường đó nữa, và quyết định đạp xe ngang Na Uy. Nghĩa là đạp từ chỗ mình ở là chỗ thôn Spire, đạp đến qua bên kia là qua bên Stavanger. Thì tổng cộng khoảng 700 cây số, và elevation gain nó rơi vào tầm khoảng 6.000 đến 7.000. Chung là một chuyến đi rất là mệt mỏi và rất là mệt, nhưng mà đẹp, rất vui. Thì
Thì đó, anh vì sao mình lại bảo là Marius là một người quan trọng ở trong cuộc sống của mình lúc đó, tại vì hoặc là mình với anh Marius thì lúc nào cũng là bạn thân. Thành ra là anh ấy là người truyền cảm hứng, truyền đam mê cho mình. Hay là không phải truyền đam mê nữa mà là tiếp lửa đam mê cho mình. Mình đã có đam mê từ sẵn rồi, và anh là người tiếp lửa đam mê và giúp mình quay trở lại, giúp mình ra ngoài một lần nữa, giúp mình có thể gọi là đạp xe một lần nữa. Tại vì mình đã từng muốn bỏ đạp xe, mình đã từng gọi là lười, rất lười, muốn bỏ đạp xe, muốn bỏ những thứ gọi là ngày trước mình gọi là đam mê. Nhưng bây giờ mình vẫn ở đây, mình đang đạp xe và mình đang quay phim cho các bạn. Và bây giờ ấy sẽ có một câu hỏi là vì sao mình lại quay phim, vì sao mình lại chọn là quay phim và chia sẻ những cái vấn đề đời tư của mình lên trên YouTube. Mục đích đầu tiên của mình ấy, và quan trọng nhất đấy, là vui là được rồi. Và mục đích thứ hai ấy là mình muốn chia sẻ cho những người bạn bè xung quanh của mình biết là những gì mình đang làm. Những người thích du lịch, những người thích đi chơi như mình, những người thích gọi là người ta gọi là một chút gọi là giặt dẹo ấy. Không biết các bạn hiểu từ giặt dẹo, nhưng mà nó gọi là kiểu nó gọi là lang thang ấy, nó kiểu mình đã từng nghe gọi là streamer Piu Piu nói một câu vẫn rất là hay, là anh ấy bảo là không phải ai cũng có thể sống được cuộc sống gọi là cuộc sống lang thang, cuộc sống giặt dẹo như mình. Mình không nhớ rõ ràng cái từ đó là gì, nhưng mà để mà sống được như mình ấy thì, hoặc là như những người khác hoặc đang sống như mình ấy thì phải cực kỳ gọi là cực kỳ gọi là chậm và cực kỳ biết nói sao ta, đó là mọi thứ đối với mình ấy, khi mình đi tour ấy thì nó sẽ chậm. Có thể đôi lúc phải nhanh, nhưng mà hầu hết là mọi thứ nó sẽ ung dung nó sẽ bị kiểu gọi là chậm. Mà như thế cũng hay, tại vì bình thường đi làm mình đã căng thẳng, mình đã mệt mỏi, mình đã stress rất nhiều rồi, thì đến lúc này mình phải cần một cái gì đó chậm lại. Và lý do thứ ba ấy là mình quay phim ấy là anh bạn Marius của mình ấy thì anh ấy phải chuyển nhà, anh ấy phải đi nơi khác để anh ấy đi làm. Thì anh ấy đi lên anh ấy đi lên trên miền Bắc của Na Uy cơ, mình thì mình ở miền Nam. Thì bây giờ anh em đang bị chia đàn xẻ nhé, anh em không đi được với nhau. Thì bình thường mình đi, mình có bạn thì mình vui lắm, có người nói chuyện, mình lắm mồm mà, mình là thằng rất là lắm mồm, mình tự nhận luôn. Thì đấy, thì có anh Marius đi thì mình rất là vui, tại vì anh ấy cũng là thằng lắm mồm. Đấy, thì hai thằng lắm mồm gặp nhau thì nói chuyện cả ngày. Có người nói chuyện, có người các thứ thì nó vui hơn là đi một mình. Làm gì có bạn chả vui, đúng không? Mình đang đi gọi là trên một khoảng thời gian gọi là đẹp nhất ở trong chuyến đi này. Gọi là không có xe cộ, không có gì cả, thật thoải mái khi mà không có xe cộ xung quanh, không có ai làm phiền mình cả, chỉ có mình với đường thôi. Bây giờ có xe này, cảm ơn. Bạn vừa làm hỏng cái đời tôi vừa rồi, nhưng mà không sao, ok, có xe tiếp này. Nói chung là 1-2 cái xe như này nó không phải là vấn đề lớn, như này là ổn. Mình khá thích kiểu như này, gọi là 1-2 cái xe và đường và mình và nắng và gió. Đây là thứ mình thích. Và bây giờ mình đang nghe một bài nhạc rất là hay của cố nhạc sĩ và ca sĩ nữa, Trần Lập.
mỗi lần mình nói về nhạc sĩ Trần Lập ấy thì nói chung là nhạc sĩ Trần Lập là tuổi thơ của mình. Những mùa Rockstorm, những mùa gọi là đêm hội nhạc rock mình đi và mình nói chung là cháy hết mình. Và bây giờ mình đi đạp xe và mình cũng gọi là như thế, nghe những bài nhạc của cố nhạc sĩ Trần Lập và đạp xe trên những con đường dài không có mục đích. Mình có mục đích là mình đến chỗ mình cắm trại, nhưng mà giả dụ bây giờ mình không thích thì mình có thể tìm được bất kỳ một chỗ nào mình cắm trại. Thì sau những ngày tháng mệt mỏi thì của việc đi làm thì đây là cuộc sống mà mình thích. Bây giờ mình phải nhanh nhanh một chút. Đấy, mình nói câu sau đá câu trước ấy là mình bảo là mình thích là gì chậm, nhưng mà mình phải nhanh. Vì sao mình phải nhanh? Tại vì mặt trời chuẩn bị xuống. Bây giờ đang là 5 giờ chiều rồi. Mình còn khoảng 2 tiếng nữa, mình đoán vậy, 2 hoặc 3 tiếng nữa là trời còn nắng để mình làm tất cả những thứ mình cần thiết. Tại vì mình muốn set up cái lều, mình muốn gọi là cho các bạn xem cái lều của mình và làm thế nào để mình ngủ được ở ngoài và nhiều thứ nữa. Tại vì có thể là cái cách cắm trại ở Việt Nam và cách cắm trại ở bên này có những cái thứ gọi là khác nhau về tối ngủ, về nhiệt độ, về cách cắm trại. Còn lều với các thứ thì vẫn giống nhau. Có thể là túi ngủ bạn dùng lại A thì mình dùng lại B thôi, nhưng mà nó đạt được cái tiêu chuẩn, cái gọi là cái tiêu chuẩn ấy thì không sao, thì là thoải mái. Đấy, thằng kia vừa mới vượt láo kìa. Đây là chỗ mình sẽ rẽ. Ở đây là mặt cái đàm mân, là đúng chỗ mình sẽ tới. Thì bây giờ mình sẽ rẽ. Cắt. Đây là đúng đường rồi. Nói chung thì bây giờ mình vẫn đang ở trong địa bàn của mình, gọi là trong đá bóng người ta gọi là sân nhà đấy. Đây gọi là sân nhà. Nghĩa là sao? Nghĩa là mình đây vẫn ở trong cái gọi là ở trong cái phường của mình. Nghĩa là rất là hay. Nghĩa là cái chỗ mà mình vừa đạp vừa rồi ấy, Under View ấy, thì mình đang nói là ở Sunview đúng không? Nhưng mà ở đây này, tí nữa này, cái chỗ mặt cái đàm mân ấy lại là của thôn Spy, lại gọi là của cái phường mình đang sống. Nghĩa là ở trên bản đồ ấy, mình có thể cho các bạn xem ở trên bản đồ, nhìn nó rất là buồn cười. Thì bây giờ cứ đạp thẳng đường này thôi. Xong rồi chuẩn bị là có một con dốc, nghĩa là mình sẽ lên tít ở trên núi trên kia kìa. Đấy, đấy là chỗ mình lên. Các bạn có thể nhìn thấy cái núi kia đúng không? Đấy là cao hơn cái kia cơ, cái sau đó cơ, là tầm khoảng chỗ đấy là mình sẽ lên trên đấy. Thì yeah, mình sẽ cho các bạn xem là đây, con đường nó là lên như này, bắt đầu lên trên kia và bắt đầu đi vào trong kia, và 300m nữa, 300m độ cao nữa là lên được. Thì như mình nói rồi, không được thì dắt bộ. Mình luôn luôn là vậy, dốc cao quá không được thì dắt bộ, không cố đạp. Thì mình nghĩ là mình sẽ cắt đoạn này. Có nên cắt không ta? Tại vì đoạn dốc này mình nghĩ mình sẽ leo khá chậm đấy. Mình bây giờ cũng khá là mệt rồi, đói nữa, mệt nữa. Không biết trên này có gì ăn không ta? À, trên này thì có gì chờ ăn. Chỉ có cái nhà thờ thôi.
Đói quá. Mình có đồ ăn nhưng mà chắc là mang ra làm miếng vậy. Đồ ăn gọi là đồ ăn gì nhỉ? Đồ ăn kiểu mấy cái energy bar ấy thì kiểu đó, kiểu không ngon, chỉ cho mình năng lượng thôi, nhưng mà năng lượng là thứ mình đang cần. Hôm nay nhà làm pizza nhưng mà mình muộn quá rồi mình không ăn được. Mình ăn được đúng một miếng xong rồi mình đi đạp xe luôn. Hơi mệt. Nào, lên ăn no. À không phải ăn no, ăn vừa đủ trước khi đạp xe. Bây giờ chỉ mình chỉ có nước lọc thôi. Nhưng mà mình sẽ dừng một chút, mình ăn một chút gì đó nhẹ nhẹ và mình sẽ đạp tiếp lên con dốc này. Đây, con dốc sẽ lên trên cao trên tít trên kia cơ. Thành ra là hẹn gặp lại các bạn ở trên đỉnh con dốc nhá. Có thể là vậy. Mình đang leo con dốc này khá là cao. Mình đang khá là chậm nhưng mà chậm thì cũng đến nơi. Thì những con dốc như này này thường thường mình không cố lên đạp nhanh, mình cố lên đạp bền. Tại vì con dốc này khá là cao, khá là không khá là dốc, không khá là thoải nhưng mà khá là dài và cao. Nó sẽ làm mình tốn sức lực rất là nhiều vào việc gọi là lên được đỉnh con dốc này. Và lên được đỉnh con dốc này không phải là con dốc cuối cùng ngày hôm nay, và sau đó sẽ có một con dốc cao nhất ngày hôm nay nữa. Con đấy phải là cao nhất, nhưng mà rồi mình sẽ lên được. Bây giờ mình sẽ, thực ra việc leo này rất là buồn, rất là chán, chả có gì xem cả. Thế là mình sẽ chuyển cảnh sau nhá. Gặp lại các bạn nhá. Rồi bây giờ mình đã lên được đỉnh của con dốc. Bây giờ mình sẽ qua bên này. Bên này là mặt cái đầm. Mình chỉ việc đi thẳng vào đây thôi. Và cứ tiếp tục đi. Bây giờ tôi đang đi trên đoạn đường này thì khá là thoải mái. Xe cộ thì không có, ít, có nhưng mà ít. Hai bên thì là ruộng lúa, trước mặt thì là núi rừng và êm. Thì bây giờ cứ như này thôi. Và 5 cây số nữa thì bắt đầu mình có thể gọi là leo núi. Thực sự là leo núi. Bây giờ thời tiết cũng khá là lạnh rồi, mình cảm thấy khá là lạnh. Mình nghĩ là sắp phải dừng để mặc thêm áo. Việc mà mình không muốn đạp xe muộn tại vì lúc đó trời khá là lạnh và buốt. Thành ra là mình luôn luôn muốn đạp xe sớm. Nhưng mà do mình lười, do mình ngủ muộn, thế mình không dậy được sớm. Mà thôi cũng được. Lạnh chút cho nó tỉnh ngủ, chứ ấm quá ngủ gật mất đấy. Vấn đề mình đang nói ở đây là đi về vòng lại thì vẫn là thôn Spy Khuynh Mường, vẫn là chỗ mình đang sinh sống. Thôn Spy là chỗ mình đang sinh sống. Và vòng đi vòng lại thì ta về lại tắm áo ta. Là đây là thôn Spy. Ở đằng sau mình là Centerville. Thì đây, đây là đường lên này cái đầm. Thì đây là lên trên thẳng núi luôn. Thì khoảng 4 cây nữa sẽ lên trên đấy. Nhưng bây giờ thực sự là mình mệt, có nhiều hơi bị chuột rút. Thì bây giờ mình nghĩ là mình đạp được đâu, đạp không được thì mình dắt bộ. Vì 4 cây thôi mà, nửa tiếng là tới. Ok nhá, gặp các bạn ở trên đỉnh hoặc ở dọc đường nhá. Chào các bạn. Chưa lên đỉnh núi nhưng mà vào trong khu rừng này rồi. Thì ở đây có một tấm bảng nó ghi là ở đây làm việc, ở đây học sinh của trường Re đang làm việc ở đây, nghĩa là người ta sẽ làm chặt gỗ
làm lái máy xúc các thứ. Và mình nghĩ ấy, là có một thứ học sinh để có thể làm, đó là làm đường. Vì sao làm đường? Tại vì đến đây là hết đường rồi. Bây giờ mình sẽ đi vào trong này nhá. Từ nãy giờ mình đang bị rất là đau ở đùi và mình cứ đi bộ thôi. Thành ra là đạp xe chắc là chỉ có xuống dốc đạp thôi, chứ lên dốc đạp bây giờ chắc không được rồi. Mỏi quá mỏi rồi. Chú rút. Một mùa nghỉ là lúc nào thế ạ. Nghĩa là lúc mình nghỉ mình lên chăm chỉ hơn, mình lên đạp, không phải đạp xe mà hoạt động những bộ môn thể thao khác hơn. Đỡ hơn rồi đấy. Bây giờ thế là cái chỗ này là cứ kiểu đi xuống đi lên, đi xuống đi lên, thành ra rất là mệt mỏi. Điển hình của dốc Na Uy là thế, là đầu tiên nó sẽ cho bạn đi xuống, sau đó lại dắt bạn lên, xong lại xuống lại lên, lại xuống lại lên, lại xuống lại lên. Và mình không thích điều này. Trong này khá là tối và lạnh, tại vì trong rừng mà, trong rừng mà thế. Thế ra là thì ra là cắm trại ở đây buổi đêm khá là lạnh. Không biết mai đạp về chắc đau lắm đây. Bây giờ vẫn có tuyết, một chút tuyết. Không phải một chút mà là khá nhiều tuyết. Thành ra là hồ có thể đóng băng và mình có thể không có nước, nhưng mà mình có hơn 1 lít nước ở đây rồi thì không sao. Và đây có cả suối nữa. Mình có mang theo một cái filter để lọc. Thì mình nghĩ là có thể là mình lên lấy nước ở đây. Nhưng mà thôi, trên kiệm có nước mà. Chịu. Đạp lên dốc bây giờ chịu thua luôn. Sau hơn 1 tiếng này, sau 45 phút đánh nhau với cả cái dốc, thì cái dốc là người chiến thắng. Mình thua. Mình đạp được chắc khoảng 1/3 cái dốc, và 2/3 cái dốc thì mình đi bộ. Mình đi bộ mà chân mình không thể đi được nữa, tại vì tất cả các cơ nó đã quá sức làm việc của nó rồi. Mà không sao, dù sao thì mình cũng đã đến được đây, gần đến rồi, sắp đến rồi, chút đã đến nữa, 200 mét nữa, 300 mét nữa. Và có vẻ là mình hơi sao nhỉ, đáng nhẽ ra là mình lên tập thể dục nhiều hơn vào mùa đông, để mình không mất cái gọi là cái thể chất sẵn có sau khi mình đi đạp chuyến 700 cây về. Mình lên gọi là tiếp tục tập luyện để giữ cái thể chất và giữ cái đấy. Nhưng mà mình thì nói chung là phải có học thì mới biết. Nói chung mình đã ngường trước được là nó sẽ như này rồi, nhưng mà mình không nghĩ là nó sẽ
mệt như này. Và bây giờ đến rồi đây các bạn. Không có xe nào đỗ đây cả. Ồ, ok. Có thể chắc là người ta đỗ bên trong. Thì bây giờ chắc mình đạp thẳng vào luôn để tìm bãi, tìm chỗ trống trống à, dựng lều nấu ăn. Tối quá rồi, bây giờ đã 8 giờ rồi. Thôi đoạn này mình lại xuống đi bộ tiếp đây. Mình mệt lắm rồi. Thế nhá, hẹn các bạn ở trên đỉnh dốc nhá. Ok. Bây giờ mình cũng đã đến nơi rồi. Cũng có vài người ở cái xe. Nhưng mà không phải là ai đến đây người ta cũng ngủ lại, mà có thể người ta chỉ đến chơi một lúc xong người ta về. Thì đây, cái hồ Đồng Băng. Thì đây là hồ Đồng Băng này. Cảnh đây cũng rất là đẹp. Nói chung là không phải là tự nhiên mình bắt buộc phải đến đây, mà là rất là đẹp. Và mình muốn giới thiệu cho các bạn xem ở đây là như nào. Thì bây giờ mình phải tìm một chỗ cắm trại, xem hướng gió ở đâu, rồi tìm một chỗ nào mà nước hút vào. Ok nhá. Bây giờ mình sẽ đi vào trong tìm một chỗ. Mình thấy vài người đang đốt củi rồi. Xe máy các thứ thì nhanh lắm. Ô tô thì mình đi lên trên này chỉ mất có tiếng 15 phút thôi. Mà chưa tới á. Ok nhá. Mình vào trong không tìm được chỗ của mình rồi. Nhưng mà đi vào có vẻ hơi khó. Không có. Sợ rất là đẹp luôn. Được. Hôm nay khá là may mắn tại vì bây giờ đang nghỉ hè mà lại có khá nhiều chỗ trống có thể lựa chọn. Mà mình nghĩ mình sẽ chọn đây. Mình sẽ giấu tấm thân nhỏ bé ở đây. Đáng nghĩ chỗ kia kìa là chỗ yêu thích của mình, nhưng mà thôi, sao cũng được. Có chỗ mà nằm ngủ qua đêm mà được rồi. Ôi, đây rồi. Chỗ này là đợi mình một chút. Suy nghĩ chỗ cắm neo. Không người thì không sao. Người thì không sợ, người thì sợ là chỗ kia sẽ chỗ ngủ của mình. Đây sẽ chỗ đốt lửa trại. Tối mình sẽ khóa xe đạp vào đây. Ok nhá. Đây mình sẽ tắt máy và mình dựng lều và mình sẽ quay time lapse. Có thể là hôm nay mình sẽ bỏ qua vấn đề gọi là giải thích về lều, giải thích về đồ dùng đi cắm trại. Mình nghĩ là mình sẽ làm một hôm khác tại vì hôm nay khá là muộn rồi. Và để làm xong cái đấy thì chắc 10 giờ mình mới ăn tối được mất. Lúc đó thì chắc là hóa vàng mất rồi. Thế nhá. Anh em đợi một chút nhá. Đấy, bây giờ đã có đồ ăn
Đây là túi gọi là đồ ăn khô. Đồ ăn khô để cho nước vào, cho nước nóng vào trong rồi một chút thì nó sẽ ấy, sẽ ăn được. Có lửa. Đó, đồ ăn và không kèm theo là đi luôn luôn là có. Mình vừa mới gặp vấn đề với GoPro tại vì trời quá lạnh, không bật được GoPro lên mà bây giờ phải mình phải để GoPro vào giữa, vào trong người mình thì nó mới lên được. Tại vì GoPro trời lạnh là không lên được. Thế bây giờ mình nghĩ là chắc bây giờ mình ăn cái xong rồi uống chút xong rồi chắc là đi ngủ. Hôm nay cũng không biết là có lên quay timelapse không. Thử quay timelapse cái nhỉ. Tầm khoảng chắc để khoảng tiếng timelapse đi. Ok. Hẹn gặp lại các bạn vào sáng ngày hôm sau. Ôi, xin chào buổi sáng. Bây giờ là 9 giờ 10 phút nên 9 rưỡi. Mình vừa ngủ dậy xong. Trong hôm qua thì khá là mệt. Thế là lúc ăn xong các thứ là 11 giờ 11 rưỡi là mình ngủ luôn. Mà hôm qua cũng khá là lạnh. Ngủ khá ngon. Vậy một lần buổi đêm đi vệ sinh ngủ khá ngon. Đây cho các bác xem view khách sạn nha, nhà mặt phố. Gì vậy? Đi về thôi. Đây, xe đã xong rồi, một chút đồ nữa thôi, mang lên xe lốt xong rồi đi về. Hẹn gặp lại các bạn ở trên đường nhá. Mình nghĩ là phanh của mình xuống núi có dán được trứng mất á. Đây là đoạn đường hôm qua mà mình đi lên đây.
May quá bây giờ đi xuống. Chứ bây giờ đi lên nữa thì chịu. Đấy, chỉ thả phanh ra cái rồi là xe nó lao không dừng luôn nữa. Thôi bây mình cứ phải giật phanh, bóp tí lại thả, bóp tí lại thả. Tại vì nếu như để phanh mà nó bóp quá lâu, nó quá nóng ấy thì cũng không tốt. Tại vì lúc đó chẳng còn phanh gì nữa cả rồi. Còn phanh không ăn nữa, có thể mất phanh. Tới đoạn kia chắc mình phải dừng lại một chút để check tin nhắn các thứ ở điện thoại đó. Tại vì trên kia không có sóng. Khoảng xuống dưới này là bắt đầu có sóng rồi. Lúc ấy mình vừa quên bật camera nhưng mà bây giờ thì mình nhớ rồi. Thành ra bị mất một đoạn nhưng mà đoạn đấy cũng chẳng có gì hay ho, thành ra là của mình thấy không tiếc. Núi đồi. Và bây giờ có một sự thật là tất cả những con dốc ngày hôm qua mà mình đã từng đạp xuống, bây giờ mình sẽ phải trả giá bằng cách là đạp lên.
Sao rồi? Ôi đã ra đường nhựa rồi, nhanh thế nhở? Ôi đi xuống có khác. Hôm qua thì cả như kiểu một thế kỷ ấy. Và bây giờ đã đến đây rồi. À, đi xuống có khác. Gọi là cẩn thận nhá. Đường nhựa phải kết hợp với đá sỏi thì vào cua mà không cẩn thận thì nó trơn nó gì. Này mới sướng chứ. Đi về nhỉ? Đi về đường này, nhà đường này. Mình không thích kiểu thời tiết này cho lắm, tại vì nó bị kiểu sao ta, không đủ nắng để đeo kính mà lại đủ nắng để làm hơi chói mắt. Kiểu này là hơi lạnh, nắng hẳn, mưa hẳn. Và không sao, không mưa là tốt rồi. Đây là một con dốc này. Lên. Hôm nay mình thấy bị căng cơ rồi đấy. Hôm nay mới mệt này. Không sao. Đã qua lại con dốc ngày hôm qua. Bây giờ đến đoạn kia thì sẽ có đường đi xe đạp, còn sau đó thì sẽ không còn. Mà hôm nay thì bây giờ mình đạp cũng gọi là giờ sớm, thành ra chắc cũng ít xe thôi. Người ta đi làm hoặc là người ta đi du lịch hết rồi. Bây giờ đang nghỉ phục sinh mà, có thể là đi du lịch hoặc có thể đi làm hết, thành ra là mình nghĩ là cũng ít xe. Trời hôm nay cũng khá là lạnh so với ngày hôm qua. Đây này phải ấy lại này. Cá này mềm quá.
Đường này bây giờ là chỉ có thế này thôi. Thành ra là có thể là mình sẽ đặt time lapse để đến đầu kia thì ok luôn. Tại vì hôm qua cũng đi đoạn đường này rồi mà đúng không? Ok, mình đặt time lapse nhá. Bây giờ mình vừa đến cây xăng này là định ngồi đây ăn chút, uống chút, nghỉ chút rồi lại lên đường. Cảnh cũng khá là đẹp. Bánh mì cây xăng thì chỗ nào cũng thế nhưng mà măng gói rất là ngon. Mình đây mình nghỉ chút nhá, rồi hẹn gặp mọi người khi mà mình lên đường tiếp. Cũng sắp chuẩn bị không xa đâu là đến nhà rồi. Ok, chào mọi người. Bây giờ mình vừa mới về nhà xong thì sau một chuyến đi dài mình khá là mệt, nhưng mà mình vừa nhận được một gói hàng và gói hàng này sẽ để thay cái lọ này. Đây là cái này thì nó sẽ đẹp hơn. Bây giờ mình video này chắc là cũng đã dài ở đây rồi, thành ra mình sẽ khép lại và mình sẽ thay cái này và hẹn gặp lại trong những video sau. Xin chào mọi người.